họ uống thuốc á, cái họ nói I don't see a difference and cái triệu chứng nó như vậy nè, tôi không uống nữa. Cái xong rồi khi mà đo huyết áp trong văn phòng bác sĩ tim á, bác sĩ nói you stop your medication, right? Okay, you really shouldn't do that because it take a long time for the medication to come in to take effect. So cái tâm họ muốn quick results, nhưng mà cái thân á, nó cần thời gian để catch up to the medication because huyết áp is really high and then thuốc nó sẽ mang nó xuống. The body doesn't want to do that. The body resists. Same thing với lại cái tâm của mấy đứa á, rằng là khi mà mình đã nổi nóng hoặc là mình đã bị sốc, cái sự mà bị sốc á, sốc bằng tiếng Anh là hurt, phải không? Damage. Rồi cái impact á, nó bắt đầu nó thấm vào trong máu, vào trong da, vào trong thịt. Giống như là khi mình đi săn á, mình giết một con thú vật mà mình không giết nó ngay lập tức á, mà nó vẫn còn la sùm á, là nó let go of chemical adrenaline vào trong máu của nó. Khi mình ăn cái thịt đó nó mệt mỏi người lắm, biết không? Tại vì nó bắt đầu nó thấm. So cái concept đó cũng y hệt. Khi mà nó bị sốc rồi đó, nó là cái cung mà nó dính vô da, nhưng mà nó không phải là cái cung mà nó đau, nó từ từ nó thấm vào trong thịt, thấy không? Cái poison đó, cái độc đó, nó thấm vào trong thịt, nó vào trong đường máu của nó luôn. Mỗi đứa take things personally in a different way, không khác lạ gì. Cái ví dụ phụ nữ vậy đó, người ta nói phụ nữ they never forget, hoặc là họ bị mà cảm xúc, họ bị mà xúc phạm á, là họ nhớ mãi mãi vĩnh viễn. Chứ không phải như đàn ông mình á, không quên ngày hôm sau. So everyone feel differently. Và trong trong marriage cũng y hệt, you know, for one bad thing that happened in a marriage, you need 5 good things to make up for that one good thing. So things have already happened up there. It already happened in here. Nó thấm bao nhiêu layers? I can't. It take time for me to assess how many layers it needs to fix. Yeah. So anyways, mình chịu nó, mình cho nó, mình chịu, mình trị cái triệu chứng trước, the symptoms of isolation, rồi này kia này nọ. Tối qua con xuống spend almost an hour reading more về teenage boys and what they thinking all that more. Không phải là đọc cũng nhiều loại, nhưng mà đọc bài nữa. Like in activities and ways to get together and all that. Mốt sau này có thể nhờ sự counsel hoặc là giúp mấy cái ideas thêm. Dạ, tại vì nhiều khi những cái mà mình come up with thì nó không còn hết rồi, mình can run out of ideas basically. He's 14, so tốt nhất hiện tại nó khoái chơi với đồ chơi, nó khoái game nè. Thì xưa đã có 2 cái console sẵn rồi, không cần phải mua, không phí tiền, là xưa cũng chuẩn bị đi rồi. If I can have Suli send it overnight, I would, but overnight shipping very expensive. Rồi mấy cái tàu cũng y hệt, participate with him in fun stuff, rồi từ từ mình thuyết phục nó trở lại đi học võ, self-esteem, self-confidence để học võ, rồi kiếm một cái thể thao gì mà nó thích á, như là shooting nè, archery nè, cung nè, để bắn nè. Maybe he like time spent with nature, spend more nature, walk in the park more, explore nature. That's my thing, but you have to ease into it bằng cách rằng là mình chơi mấy cái gì fun với nó, rồi từ từ mình mới đến triết lý được lần. You know, you have to dance around the fun stuff and then mình từ từ mình mới đi sâu vô vào. Có thể maybe sáng nay con cũng vậy, con có look for a list what how to bond with mother and son activity. Part of the activity is skating. Like go to the park. Like you go to the fun stuff first. Yeah. Got at least 35 activities, so either apply for the mom. And he likes shoes. He like clothes. So take him.
take him here because he wants freedom. He wants to feel freedom. Thấy không? You have to make choice. He wants to make choices on his own, right? So you have to allow him to do that. Vì mấy bữa đây là everyone constrict him, nó siết cổ nó. Mà khi mà nó có tiền nó mua cho cái đôi giày 200 á, kệ bà nó, đừng quan tâm đến. Why? Tại vì cái đó là cái vui của nó, phải không? Hồi xưa chính Sư phản đối mẹ của Sư đi mua đồ mắc tiền. Kiểu bố của Sư nói Sư nó là con ơi, phụ nữ họ chỉ có thích có bao nhiêu đó thôi. Leave it alone. But he nói like every year he nói điều đó là từ Sư mới thay đổi cái cách nhìn của mình. Tại vì Sư cứ nói mà vô lý sao nhiều cái giày vậy, vô lý là sao nhiều giỏ vậy. Nhưng mà là cái đó là cái sở thích của một người phụ nữ, các loại phụ nữ. Mà Sư kia it's me that constrict my mom constrict đó là cái cách mà bà spending, because I'm conservative. Từ từ nó thay đổi. So 14 tuổi y hệt, he wants to feel, nó gọi là autonomy and independence. Trong tâm lý học đó, autonomy and independence. Độc lập. Nó không sao. Từ từ dứt những cái. So we do all the fun. Try to come up with another way to have him decide. Tại con cũng muốn nói có activity mà thợ sư bác sĩ counselor muốn cho nó đi hiking hay là gì đó check out mà thợ sư Đi đâu? hiking để cho nó đi hot rồi đó. Được. Mà tại vì con nghĩ sư muốn counselor. Bây giờ coi thử nó có bệnh hay không. Yeah. Nó bệnh sao nó đi hiking được. Yeah. Với cái thứ hai nữa, Sư muốn dẫn hai vợ chồng, rồi đứa nào muốn đi theo đi mà không đi thôi, nhưng mà nên thăm chùa, viếng chùa, rồi ngồi đó học pháp. Con cũng đang dự định, nhưng mà con tại vì con không biết là Chùa Thái. Dạ biết. Yeah. Tại sao chùa Thái không phải chùa Việt Nam? Tại vì thứ nhất anh chị hiểu tiếng Anh, rồi thứ hai nữa chùa Thái nó ít ồn ào, và mình đang có relationship với lại Đức Phật, chứ mình không cần mấy cái khác mà nó chi phối mình. Sư không, đây là Sư mà giảng bằng tiếng Việt đó là một cái sự hiếm lắm. Sư giảng bằng tiếng Anh, mà Sư ít khi mà vô chùa Việt Nam lắm, vì nó ồn ào. Với lại Sư người phiên dịch viên nữa, thì chi người ta nhờ cái này, người ta nhờ cái kia, nó khó tu, khó tịnh tâm lắm. Sư khoái vô chùa Lào, chùa Miên, chùa Campuchia, vân vân. Tại vì I'm having a conversation with Buddha right now, and what does the Buddha want me to do right now in my life? Câu đó mình phải hỏi. Sunday như là Sư nói với anh Ngân là it's a holy day for the whole family, for you. You have to spend at least 2 đến 3 tiếng đồng hồ. You sit, you reflect. Nguyên cả một tuần, what I do right, what I do wrong, how can I improve myself? And then carry on. Because sau khi đó, your mind will be more focused, no longer scattered. Your emotion will be more in check. It no longer can enslave you throughout the week. Lệ thuộc vào cái cảm xúc của mình. Mình phải resolve cái cảm xúc của mình on a Sunday. Không khác lạ gì các tụi công giáo, các cha, các ma sơ và các người mà vô nhà thờ công giáo, chị thấy sau khi lễ đó, ngồi lễ 1 tiếng rưỡi, sau khi lễ quỳ, họ lạy, họ đọc kinh lại 1 tiếng đồng hồ sau, dữ lắm, để họ repent. Cái chữ repent đó là họ xin tội, họ thấy tội của mình. Part of mass, lỗi tại tôi mọi đàn. Vì vậy tôi xin Chúa. So they know their wrongdoing. In the whole week they repent. Buddhists, same way, we do the same. So sáng nay giờ 10 giờ 19 rồi, coi thử anh chàng này anh vẫn còn cough hay không. But after chùa đó, we should do something fun. Because I'm still trying to assess what he wants to do fun. They say they don't go out often. Cái đó là một cái dở của mình nữa. Actually là mỗi cuối tuần là con cũng hay kiếm chỗ cho 18 đi activity, mà nó cuối tuần Nó refuse to look teenager. Nó tụi con cũng muốn đi cô ăn, nhưng mà nó ngày này con mệt, con đi học all week rồi, con muốn một ngày con phải nghỉ. So it's their fault. Chứ không phải tụi con đã cuối tuần là cũng hay kiếm chỗ để cho nó đi. Không, những gì mà nó nói from their point of view is always right.
Đấy không? Vâng. Nhưng mà chính nó từ chối Tụi nó chịu chó với và nó cũng không có ý kiến nào khác. Ví dụ chị nói đi mall thì nó muốn đi hiking, chị nói đi hiking nó muốn đi mall. Con này Nó đâu không có có đi đưa ý kiến shopping. luôn. Cái lỗi của nó. Con này con đâu có shopping, còn chỉ nó muốn đi out muốn go to the park hay đi đâu thì cho family. Em không có phải defend. Okay, sư nói vậy em không phải defend. No, okay. We know that you're not shopping type, but you don't have to. I know, mà em chỉ nói là ok mình cũng plan out cho the whole family, chứ đâu phải defend đâu. Hiểu là hiểu rồi. Tại sống lâu nhiều biết quá rồi phải nói. Hiểu rằng anh này, sorry, I didn't mean không phải defend. Một cái điều này là sư, một cái cũng như là chưa nói ra cho sư biết là cái vợ không phải cái defect nhưng mà cái cũng như là cái mỗi lần mà vợ chồng có ví dụ mà có vấn đề con cái that really took away our intimacy. Là như ví dụ quà. Yeah, what happened yesterday? Lên trên đường chạy về. Ngồi đứng mỏi chân. Tính phép nha, con phải ăn. Ok, không sao. Nhất đầu con phải ăn miếng uống thuốc. Trên đường chạy về thì trên đường chạy về thì pick up Lina thì lúc đó bị cô construction bấm đường để chạy cái Lina lúc đó đúng 2 giờ Lina làm sau này và làm bên đây cross the street nhưng mà có light có walking sign rồi này kia cái Lina nó cho nên mẹ con qua thăm bà là con đi bộ con cho mẹ dạy nói thôi không được mày lại rút đi nha đứng đi qua cái con nghe thấy hơi bất hay cũng như đang lái xe cái nó what the hell you say what the hell I don't like it không thích nghe Rồi nó muốn đi thăm con kia rồi sao nữa? What happened after that? Dạ còn không cho. Không phải tại vì actually không phải tại con concern tại vì cái chỗ đó cái intersection nó có nhiều xe lắm, nhiều khi xe chạy ẩu rồi nó đi bộ qua làm sao con chỉ concern sắp tới thôi, chứ con sợ nó mệt con không muốn đi bộ qua thì ba mình sắp tới rồi. Tại vì hôm qua từ chỗ Fishing Port tụi con đi là đi có một đường khác mà ảnh muốn theo ý ảnh đi đường khác nữa để cho con biết cái đường đó. That's beside the point. Okay, the point is right there. I know, but it's just like who said what the hell? I dislike those phrases, and he raised his voice. But I say what the hell too. Ý ông nói là she's right there. She acted like she's about crossing to go see Bella. Dạ không biết tình nào là không được. Cái con mới nói she's 17, she can walk this. Well, that I agree. Cross the road. I know I have little. Bây giờ con mới nói là khi mà mố mình nó lên thì cái con mới lại bánh lại đây ngồi. I want to talk to you, chị nghe. Thì cái mố mình nó lên cái con hơi con không có control cũng như là mố mình but then after that I knew what I did wrong. Nhưng mà mình con là totally different spectrum. Yeah, đúng rồi. Con sống lớn lên là tự lập. Từ ấy con muốn dạy đứa nhỏ, từ đứa nhỏ như vậy, là cho nó tự lập, tự cook, tự làm. Bây giờ nó để ra ngoài nó có thể buy stuff, cook themselves, and cái mình thương nó mà mình raise nó in a way that nó can survive. Dạ đúng rồi. Chứ không phải là baby every. Không phải nói là okay, do not bring my entire family. No, I'm okay. I'm just saying. I know you will. My that's how I raise my kids. I know that each family have different way of parenting because I got influence. Okay. Không phải influence mà quen những cái gì mà. Yeah. Mỗi cái gia đình cái we are how we raise. That's all. Yeah. So I know you have your own reason and I have my own reason, but you have to practice on your anger issue. I don't know you can. Well, lấy đó xong rồi chị ngồi xuống để Xuân nói chuyện với chị. I get it. Vì hôm qua đó ngồi trong xe đó, I seen it.
I've seen it, but here, just take it and come sit. I got it. I got it. Chị sit. Bây giờ bắt đầu ra với triết lý trước nha. Chị nghe chị vui lắm. Chị nghe chị vui lắm á. I think you're a lot of fun. I gotta tell you how. I gotta tell you why. Đấy. Bây giờ như vậy đây. Bắt đầu vào với lại triết lý nha. That is, nếu như cảnh sát trưởng làm chị là trưởng của giao thông á, Chief of Traffic trong thành phố này á, chú cho tôi nói trong vòng 1 tuần thôi đó, là nguyên cả một cái thành phố Columbus á, nó an toàn liền. Why? Tại vì cặp mắt của chị á, you're good at finding faults. It's a good thing. It's a good thing. It is. Just listen. Just listen. Bella hôm qua đó, nó take wrong turn, chị cũng chụp. Nó đổi lane chị cũng chụp được. Rồi, cặp mắt của chị á, nó thật là nhanh và nhạy bén. Nhưng mà chị phải biết sử dụng nó đúng nơi đúng lúc. Thấy không? And sometimes you have to relax that part of you. Relax this skill of yours. Đó là một cái kỹ năng mà bên cảnh sát nó cần. Trên file đó ông xã còn là người nói wrong chứ đâu có nói trước. Wait. Chị phải rewind lại cái cách chị phản ứng. It's very quick. It doesn't matter what he says. Oh, Bella took the wrong turn. You reacted very quickly. Thấy không? Hai vợ chồng phải learn the art of chill, observe, take it in, process, and then respond. Chứ không phải thấy xong rồi thổi kèn liền. Cảnh sát Việt Nam mình thì nó công an Việt Nam mình nó thấy cái gì đó là nó thấy lấy cái còi ngay đó, nó đeo cái còi ngay đây nè. Nó thấy nó thổi một cái nó phản ứng nhanh lắm. So chị phải thấy rõ rằng là children independence and autonomy là như anh nói, nó 17 tuổi rồi, you have to let them do things on their own. Nó lanh như con sóc. Sư ngồi đây mà sư nói nó lanh như con sóc thì they're gonna do just fine. Nó băng qua đường just fine, nó đi mua đồ just fine, nó đi một mình nó just fine. Thử bắt cóc một đứa này đi, cực kỳ khó. Thấy không? Cái gì mà hại trong xã hội mà nó có thể gây ra cho mấy đứa này impossible. Tại vì nó quá lanh và nó quá nhanh. They got that from you. Cái gen của chị, they got that from you. So Sunday is where you learn about yourself. You learn about why I react so quick, why I respond this way, và nhìn lại cái sự điều khiển của mình. Cái đó là vào trong kinh vô ngã tướng. You know? Well, everyone has that. Me too. There's all three of us. 1, 2, 3, right? You know, I want it this way. I want them to do it this way. Mình nhìn lại cái chữ I trong kinh vô ngã tướng, nó ba cái điều mà nó đưa đến cái tôi của mình và sự điều khiển của mình. Me nè, mine nè, I, my dog, my house. Me, my feelings. I am always right. Kinh vô ngã tướng trong 3 điều đó. Và trong Đức Phật á, ông dạy á, very đơn giản anh chị. It's not hard. Vô thường, khổ, vô ngã. Vô thường, not last forever. Khổ, thay đổi. Vô ngã, không có dưới điều khiển của mình, always. Có nhiều cái nó không có dưới điều khiển của mình, always. So we have to learn how to sống lạc quan chút xíu. And just, you know, you just have to like care less a little bit on certain things. Tại vì maybe có thể mình quen cái control quá rồi. Nhưng mà bây giờ đến cái tuổi này mình không nên control nữa. It's not working out. Cái control của mình nó đưa đến what they're doing now. It pulled them away from you, you away from them. Có nhiều lúc mình phải giả bộ mình điếc, và có phải giả bộ mình mù. I don't see it. I don't see a thing. I didn't hear it. I don't think I just heard it. You know. I share this mutual feeling with you. Tại vì ông Sư Ly, ông 21 tuổi, he say things that I don't like. He do things that I don't like. I'm like a father, you know, venerable father,
Không khác lại gì ngài Ajahn Chah when he was a venerable father. I find myself the youngest venerable father in the world. But có nhiều lái sư phải làm lơ. Sometimes I'm like, he's 21, yeah, he's gonna say that. He's 21, yeah, he's gonna do that. You know, he do it right in front of me. And I'm like, it's okay. It's okay. Like my dad said, it's okay. It's okay. You know? But if you keep on trying to control everything, that's why they don't want to hang out with you. Nó chán. Because they realize if they go with you to hiking, you're gonna tell them, oh, don't walk on the cỏ. You need to walk on the pavement. Don't walk on cỏ. But what if they want to walk on cỏ? It's okay. It's not cỏ của mình. We didn't pay for cỏ. So that is one potential problem. I'm not saying that is the problem. I mean, maybe this whole past 10 years when you want them to go with you, maybe they don't want to go with you because of the control. Nó phải coi lại. And because of the control, he exploded. And then now you got a controlling mom and a dad that don't like what the mom is doing for the kids, and then everyone is just arguing. And it's too much for them. They don't need to hear this. They just want to just go hiking or skating. Nhiều khi á, đi khám ở trong gia đình mình muốn fun, mà on the way to certain place thấy gì nữa rồi anh này dính mắt rồi không có thích những gì con nói cho anh nói qua nó lại rồi hai đứa khi mình chỉ cách là mình chỉ cho cái perspective của thôi, còn hai mấy đứa nhỏ sao tưởng ba mẹ đây tranh cãi. Khi mà hai vợ chồng có disagreement on how the kids do something, they think it's their fault. To cause the whole scene. Right. They feel responsible. They're the one who started this because they didn't behave a certain way. Right. Resentment. Actually, in the house as well, many things that they think may be their fault to cause bickering. Yeah, guilty. Lỗi của nó. Now I'm like go back and think. I mean, it's all they have in the car. Right. Yeah, we know we're bickering on little stupid things, and it's a great mistake not knowing that affects them. Well, we know it afterward, but at the moment we didn't know because we're so son. Nhưng mà until now, I just realized that they think it's their fault, so they take the guilty part of, and that is super bad. I wish they go back time I can fix things, but it happened. Cái thứ hai nữa, you should let your husband express himself. If he say what the hell, it's not a bad thing. Đó là cái language of modern day to express. Đó là cái cách mà cái frustration nó ra. Chị không cho thằng Candy làm cái này cái kia, không cho chồng nói này kia, nó quá điều khiển. Đó còn nói What the F? No, it's not even that. He did say that in the past, and I say once. No, nhiều lần chứ không phải qua gì. Cái người nghe là nãy sư cũng nói nè, cái người mà bị người phụ nữ nè, con tại nãy con cũng nói cũng Phật, con nghe nãy sư nói là gì mà người phụ nữ bị tổn thương thì cái người mà thấm lâu lắm. Cái người mà nghe thì dễ, còn người mà nói ra đâu có nghe, còn cái người nghe lúc nào cũng nhớ hoài à, bởi vậy. Okay. Mà anh đâu có chịu cái anh I just what the just a phrase. Okay, look. Anh chị có bao giờ nghe sư thuyết giảng bằng tiếng Anh không? Did anyone ever pick a couple of my talks online where I'm talking to the entire world? Cả tỷ người in the world. You ever catch when I say WTF? I've said it multiple times. Okay. Oh, I'm gonna say it now. Okay. It don't matter if you catch it before, but now I'm live. Okay. I've said shit. I've said fuck. I've said what the hell. I've said what the F. Why? Because the Buddha gave me permission to say that. You know that? Đức Phật cho phép các nhà sư dùng cái ngôn ngữ nào mà phù hợp với lại cái dân tộc đó. So if I go down and see black people and a bunch of black people sitting there waiting to hear my voice, first thing I do, what's up, y'all? Well, what's popping? What's happening?
Okay. If they tell me they have problems in school, right, and their education level is of such, I have to readjust my level from college level to high school level to relate to them, right? And if I feel that if I give an example during a talk and I said, so when your teacher do this, in your mind you think, what the fuck, right? They automatically relate to me. They said, okay, we see where he's coming from. He knows what it's like to sit in these classrooms. He's using our language because that's the language they use every day, right? Mà khi mà Sư nói chuyện với dân Việt Nam mình á, thuyết pháp với dân Việt Nam mình á, I can't say that in Vietnamese because họ đánh giá ngay lập tức liền. They're gonna go, ông Sư này ông học từ đâu mà sao ông ngồi đây ông chửi không à? Đa số là ông ngồi đây ông chửi thề không à? Họ sẽ tập trung vào cái chữ thề không thôi, chứ họ không có tập trung vào cái triết lý ở đằng sau lưng cái example, cái example của Sư. Chị hiểu không? Thì yes, ông nói his expression of him, what he do is his problem. Nhưng mà cách mà chị nghe đó, if you let his words affect you, that means he điều khiển you already. Đức Phật dạy có nhiều lúc á, ok, bây giờ mình đang nói tiếng Việt, ai cũng hiểu tiếng Việt hết, nhưng mà bây giờ Sư nói tiếng Miên á, hoặc là Sư nói tiếng Pali á, chẳng ai hiểu Sư hết trơn á. It just sounds. It just sounds. So Đức Phật dạy 6 cái sixth sense base là 6 cái cửa. Cái tâm là một cái đó, cái mắt, cái mũi, cái lưỡi, cái tai. Thì cái tai nó quan trọng. Vì khi mà anh nói what the hell á, nó vô cái tai mình rồi. Nhưng mà chỉ có cái sự lựa chọn rằng là I can pretend like I'm deaf right now. I don't have to react. Thấy không? And then chị Phi ra lấy cái ý nghĩa của when he say the F word, what does that mean to me? Why am I so offended of the hell word or the F word or the word that means shit? What does that mean to me? Why I take that so personal? Right? So đồng ý hồi xưa cha mẹ tổ tiên mình không có dùng mấy cái từ này. Right? Nhưng mà họ dùng mấy cái từ khác, tiên sư cha mày, cố nội mày, vân vân và vân vân. Đó ai cũng nghe rồi. Nhưng mà cái văn hóa mình ở, cái nơi mà mình ở đó, these are good things. Bao nhiêu bác sĩ tâm lý đã nói rằng là when you cuss, it's healthy for you. You just don't cuss at other people, but when you cuss alone, when you just cuss because you're frustrated, oh, it's okay. You're supposed to support him. You're supposed to hear him out. I am your wife. I'm here to hear you out. This is his expression of saying, hear me out. Sometimes it's not ideal, but it's his way of expressing. The wife should be ultimately supportive in that fact. The wife should not be a referee. You're supposed to be referee to them, not to your husband. It's not healthy. You see, it's not healthy for your husband. You're supposed to channel his energy so that he is calm and you're supposed to talk it out. But when he's frustrated, who knows who he worked with? Maybe the people he worked with cứng đầu, không nghe lời, nó vấp, nó làm sai. So, he gonna like walk up here and be like, man, what the hell is wrong with these people? Right? So it's your job to understand, honey, what's going on? Oh, Tom, Dick, and Harry, I told them to do this. They can't even do it right now. I got to fix the software. Da, da, da. So there's an opportunity for him to process his emotion right now. Okay. Bây giờ là sư nói, tại vì con không có quen cái đó, nhưng mà đi có thể dùng những cái biết vợ mình không thích những cái điều đó thì mình có thể avoid, chứ phải là mình nghĩ mình dùng cái đó, nếu mình expect nhắc cái gì nghe này nọ. Nhưng nhiều khi con nói cách con nói chuyện cái anh cũng hay chỉnh con, em đừng nói vậy đó, anh cũng nói vậy. So it's two ways. It's two ways. It's two ways. Nói vậy cái em đừng nói vậy, không đúng, không hợp lý. See, hai vợ chồng lúc nào cũng các bạn ngã, nên con cũng không có, con muốn find a way. Anh có nhận thấy được không? Yeah, nhận thấy, nhưng mà cái đó là when well, not that. The problem is như vậy, rằng là đó,
Nhức đầu. mỗi lần suy nghĩ tôi nhức đầu. Ngon mà không bị tao bị nhức đầu mấy ngày nay chưa không thử nói đi nói cho anh nghe. Okay, so khi mà mình á, dùng mấy cái danh từ này á, it's because it's easier and it's less energy. Tại vì nếu như mà mình thực hành chánh ngữ đó, right speech á, it's a lot of energy, you have to agree. Like tổng thống Hoa Kỳ và mấy ông mà nói mấy cái great speech á, mấy ông là phải chú ý từng ly từng chí cái chữ nào mà ông nói, because he might lose election. Yes. Người ta không bầu tại vì một chữ mà ông nói sai. Nhưng mà trong gia đình á, mình phải thông cảm lẫn nhau và mình phải hiểu cái áp lực á, lẫn nhau. Lý do tại sao á, nó gọi là catharsis, release of frustration, release of anger. Yeah. Khi mà mình release cái frustration, mình đâu có thời gian energy để mà think about, Để kiềm chế, để ngay cái chữ cũng làm sao. Bởi vì right after that I realized, oops. Yeah. Nhưng mà It's already came out. yeah. So there's no way, and you're so used to say it. So there's no way that I know it takes time for you to adjust. But like for me, myself, I know that I've been trying to fix that. I know it's very hard, but we have to. Maybe we should like put like a. No, it's hard because thứ nhất mình không hiểu mình. Nó khó là vì mình không hiểu mình. Và thứ hai nữa mình không có thiền. Mình phải biết cái căn bản thiền này đó thì mình mới kiềm chế được mấy cái cách phản ứng của mình. Right? Chứ không ai có thể đọc sách xong rồi nói là I'm gonna read 10 books and it's gonna fix this problem. No. Đức Phật đã nói điều đó rồi. Đức Phật đã nói là các con phải thiền thì mới resolve được mấy cái này. Đúng không? Chứ không tôi ngồi thiền chí. Tôi đọc mấy cuốn sách easy fix. Everyone want easy fix là không có muốn ngồi đó và kiếm lỗi mà sửa bằng cái cách thiền, sit with the silence. Nhưng mà vợ con này hơi lứa rồi extreme. She doesn't even like the word hate. I know. I always like, I dislike, I don't like, because hate is so strong. You know, I'm not trying to say like I'm kind of a gentle personality. I know that con có anger issue, but sometimes I always like. Okay, don't not say you in the defense mode. Tại vì cái tánh tình con vậy, em thích nhẹ nhàng, mà sudden thing that you know, thì mình biết ăn nhiều cái mình không thể ý mình không được vui, mình mới raise mình nói lớn thật sự mình không có, nhưng mà tánh con á giận là con nói ra để cho con không có bị khó chịu xong con quên. Nhưng mà số mình thiên nó không có, nó làm cho con cũng bị bó đời những đời mà anh nó nói con tổn thương. Có nhiều giờ mặc dù con nói forgive cũng nhớ hoài à, em đâu con nói học Phật, nhưng mà con nói cái họ là phải tập cái gì đó để cho mình let go, mà giờ chưa có, không có tập buông bỏ bớt những cái tật xấu của mình biết ai đâu có ai hoàn hảo đâu. Nhưng mà bởi vậy nhiều khi á, mình phải cần hai người. Ông để viết xuống khi mình ok vợ chồng em có tật này cái chồng em mình phải biết sao. I try to let out my negative side so she can understand and help counsel. Yeah. I'm hoping you do the same. So Sue may have a better idea of where the kids getting all of this negative energy from. So maybe I already said all out loud, but you know, trước mắt thấy này thấy kia, hay giống như là little thing mà mình nói ra mà mình không có nhận biết được cái surrounding của mình là có ấy rồi gây cho nói nhiều làm cho bà xã khó chịu. Thì that's all from that. I have and I will continue to do much better on that. Làm giống như là có nhiều lúc đó, con cũng có pointed out là I wasn't going to say that, but this time I stopped. I just realized I need, that's a good thing. Phải đúng không em? Anh cũng như vậy. Nói đi, cái xong kìa. Nhất là bị thật thì vậy. So
Sorry nha sư tới đây mà Duy đang nói chuyện đang khao trên mặt nó nhức đầu quá. Người nghe nhiều khi con nói. Well, tại vì á cái này nó lạ đối với anh chị lắm. This is the first time where you know what it's like to be counseled và ở trong therapy. Là cái sức chịu đựng, cái tâm của mình á, cái đầu của mình á, phải chịu đựng nhiều chữ lắm. Phải process, phải hiểu và phải xét lại cái bản thân mình, cái cách mình suy nghĩ, process cái cách và cái cảm xúc của mình như thế nào. Thì tất nhiên nó sẽ nhức đầu because you're like, oh my god, now I gotta do a lot of work in my head because we're using the mind to fix the mind. Mình đang dùng cái tâm để sửa nó, chính cái tâm nó gây ra vấn đề. Bây giờ nó phải sửa nó và what's happening here, right? So nhưng mà Sư nghĩ rằng là maybe both of you focus too much on each other and not yourself. That's the problem. Here's the problem. Đức Phật dạy rằng là you focus on yourself, focus on what you need to change and not other people. Nếu như mà mình thấy lỗi mình, xét lỗi mình và mình chỉ có work on mình alone, mình khiêm tốn lắm. Mình khiêm nhường mà mình khiêm tốn lắm. Và khi mà ông này ông làm This book is around fix yourself. right. Yeah. And I'm fixing Hồi tối 200 đọc được. Ví dụ đi, ví dụ sư ngồi đây, sư thấy lỗi của sư. Nó mình thấy mà cái lỗi của mình á, có nhiều lúc it's painful to look at. Anything that we've identified is our fault, very painful to look at. Hoặc là sư có thể nói là chính tôi có cái nóng giận của tôi. Rồi mình theo cái hướng dẫn Đức Phật dạy, which I haven't even gotten close to. We wait for the monastery for that. Mà tụi mình ngồi đây mình cứ suy nghĩ cái tánh nóng của mình và cái hậu quả của cái tánh nóng của mình. Xong rồi ảnh làm một cái gì sai đó, he said what the hell, whatever. Sư nhìn lên ảnh, nhưng mà sư nhắc nhở, okay, he said what he said, I just heard it. I heard what he said. Nhưng mà sư quay ngược lại trở lại mình, like a U-turn, cái bảng U-turn đó. Whoop, look back at yourself. Thế xong ngồi đó sit with the silence. Là mình biết mình có cái lỗi riêng của mình phải sửa. It's not my job để sửa ảnh right now because I don't have the capacity để sửa ảnh right now. Mà mình phải resolve cái của mình trước. You remind yourself that, you fight less. Because you don't have the how to teach the other person. Mình không có cái cách để dạy người kia, mình không có cái cách để khuyên. Nhất nếu như mà mình có cái lỗi riêng của mình, lớn, trọng, dài và lâu, mà nó cứ nằm trong cái trái tim của mình hoài thôi. The problem is khi mà có một cái gia đình lớn á, we tend to just try to control other people or try to fix other people. People always do that in society too. Bạn bè của mình always look at them. They always try to fix somebody else. Nhưng mà để hỏi rằng là Mimi có giờ ngồi đó mà nhìn một phút nhìn lại mình không? Có một phút mà self-improvement để sửa lỗi của mình, kiếm lỗi của mình mà sửa không? Cái câu nó lạ lắm. They've never heard that before. Aha. So that's why cái xã hội mình nó nhiều chuyện. The system trong xã hội mình nhiều chuyện, right? Nhiều chuyện là ông này bà kia, cố nội này kia này nó làm sai. Tình tiền tù tội. Nhưng mà cái câu rằng là xin lỗi bạn có bao giờ mà ngồi đó mà xét lại mình không? Kiếm lỗi để sửa cho bản thân mình không? Cái tham sân si của mình không? Nó khiêm tốn liền. Hèn chi á, khi mà Sương ngồi trên máy bay á, mà người ta chửi thề hoặc là người ta mà tôi mặc vàng khè như vậy. People do so many things in front of me as a monk. Foolish things in front of me as a monk. What do I expect them? Nothing. They don't know any better, so they can't do any better. They don't even know who I am. Right? So what am I going to do? Walk up to them like, excuse me, I'm a monk. You should not say that around a monk. Gây lộn liền. I should look at my problems, the things that I need to improve right now. I need to close my eyes. I need to pretend like I didn't hear what I just heard. I need to pretend like I did not see what I just seen. And I resolve. And things that happen outside of me that make me feel this way, I sit with the emotion, sit with it long. So I can endure it. Patience. Chịu đựng. Sức chịu đựng. Trong xã hội mình không ai có cái đó hết. That's why we have road rage. Hôm qua sức chịu đựng
của Bella nó đi lộn chỗ. Just watch, just observe. Thiền là gì? Thiền là just observe. What are we observing? We're observing everything that's happening inside of us. What is outside of us and then what is inside of us. Hôm qua everybody react too quickly. Everyone react except me. Sue's the one who's following Bella. Sue's the one who is observing. Sue said nothing about how she drive. But they noticed that, and I didn't notice that. They didn't even know I was behind them. Actually, lúc nó came home về chỗ ra ngoài They didn't even know. nó nói đây rồi nó biết là Sư có dùng flash gì không? No. Flash hay cái gì mà nói cái gì mà nó in the from behind the car nó ra nó có flash hay gì đó nó nói vậy đó. No. Không flash gì chứ nữa. Nhưng mà anh chị thấy không? Sue didn't say anything about her taking the wrong road. Sue didn't say anything about her changing lanes. Sue didn't even say anything about if they're gonna buy something for Wendy's for Kenny. Why? Because I want both of you to learn the art, nghệ thuật of observing, cách quan sát. Chứ phải chăng là quick assumption. Đúng. Vì cái đó nó làm cho mình chết đủ thứ hết trơn. Ai cũng có lỗi như là. Anh chị biết hồi xưa học trường cảnh sát ra. Did you know that? Did you know I went to the academy? Okay. All right. So, Sue học trường cảnh sát ra, Sue apply Florida Highway Patrol, làm cảnh sát giao thông. Because I just want to be by myself. I just want to give speeding ticket. Anyway, I apply. The captain goes, son, you want to give people speeding tickets? You have 3 pages yourself. You try back in 3 years. I said, okay. I don't care anymore. I go to college. Trong cuộc sống của Sue, quan sát mấy ông cảnh sát á, nó chán lắm. I'm like, move faster. They only move fast when they have to. Most of the time, you know what police officers do? They observe. Anh chỉ có giờ mà gần một ông cảnh sát á, hoặc là you want to hang out with them, hoặc là just watch them. Nhìn cái xe của nó. Tại vì nó đứng ở ngoài mình thấy dễ hơn, nhưng mà nó ngồi trong xe của nó. Anh chỉ có nhìn thấy cái quan sát của cảnh sát không? It's very slow. Nhưng mà they have a very watchful eye. Và khi mà nó phản ứng, nó có phản ứng cũng chậm lắm. 90% chậm. 10% for something very serious and dangerous. Yeah. Why? There's no need. There's no need to like jump to conclusions. No need because they know the mistake they're gonna make. Mình cũng nghĩ là, you see the mistake that you've made because you react so quickly. Everyone in his family. So you have to learn the art of observing. That means he now has the right to do whatever he wants. Whatever troubles you, that is your teacher. Technically, he's your teacher. Technically, she is your teacher. Tại vì ai mà làm cái gì mà mình khó chịu đó là thầy giáo và cô giáo của mình. Ai nói điều đó? Ngài Ajahn Chah. Ajahn Chah said, whatever is troubling you, that is your teacher. So if Sue take this and Sue pour this in front of you, because your drink, right? Me, my drink. Sue pour this in your drink, and I just put it there. Ooh. You're going to feel a certain way. You're going to be like, I can't believe Sue just did that. I can't believe a Buddhist monk just did that. That's so disrespectful. It's my house. But if you sit with it and process cái ức và cái tức của mình, you're going to learn so much about just the emotion alone. Right? And just think of it. Sue đang đưa example of xúc phạm. Because that's what happened. Minor violation trong cái nhà này. Thành ra big chuyện. Minor violation. Oh, you took my stuff. You threw away my stuff. Minor violation. He said the hell word. You focus too much on each other. Right? Return back to you. You have your own work to do. And the art of observing. So 2 things you learn. I need to find my fault and fix them. Number 2, if the other person or any humans, bất cứ loài người nào trong nhà này làm một cái gì đấy đó, my job is to observe. And I only speak when I need to. Thì nó sợ mình hơn. Còn không á, mình cái non-stop radio. Cái đó làm cái gì sai mình cũng la nó, cửa mở cũng nói, đi ầm xuống thang cũng nói, nó không có một cái freedom gì hết. Rồi cái gì mà mình cũng cái chữ nó không có còn ý nghĩa nữa. Cái chữ nó lờn rồi. Nó lờn rồi, nó không có traction nữa.
Everybody afraid of silence. That's my fault. Didn't want everything. No, it's okay. Em không cần phải. But you see, trong đời á, is it true or not? Người ta sợ cái im lặng. They're afraid of the silence. Mình phải có cái bí quyết và cái bí ẩn của mình. Rằng là đó, mình observe, mình cho nó do whatever it is they need to do. Observe our feelings when they're doing it. Nhưng mà you have to ask yourself as a judge, ask yourself as referee, là nó có xứng đáng để mình lên tiếng không? Thì mình lên tiếng thứ nhất là sức của mình và sức của nó. Rồi cái sự mà suy nghĩ của mình và suy nghĩ của nó có xứng đáng hay không? Is it worth it? Cái điều nó làm nó có nguy hiểm hay không? You don't, actually, no one ever taught you how to really think about step by step before you say something. You know, it's a lot of energy if you choose to just observe and return back to your work. Observe and just go back to reading. Because kids are going to do what they're going to do. It's the true nature of reality of kids. Đây là cái thiên nhiên của nó. Kids are going to be crazy. Kids are going to be loud. Kids are going to be messy. Khi mình sanh ra con á, okay, so con chó chuẩn bị vô nhà, right? What do you think the dog is going to do? If you expect the dog not to poop in the house, you are wrong. You set yourself up for failure. The dog is going to run around. The dog is going to bite your furniture. The dog is going to chew on your cords. Mấy cái dây điện á. So you are going to teach this dog not to do that. I'm so surprised. We have to do it. Training. Yeah. Surprise you? No, why? That's the problem. You surprised about everything. You see? Bây giờ The dog is like a baby. Tại đó giờ chưa có nuôi chó đâu, thà biết thì mới bị surprise mấy kiểu đó. Dạy đứa nhỏ, khi mà đứa nhỏ nó lấy buông giật dây, nó bắt đầu nghe nói không có giật dây kia, thì cứ vậy thôi. Okay. I put you on a boat, chị nghe, and you expect the boat not to leak, you're in trouble. The boat's gonna leak. 9 times out of 10, maybe it won't. But the one time it leaks, you're gonna freak out. You're gonna freak out. You're not gonna be peaceful. Because you get on this boat and you're like, it's a boat. It's a new boat. Không bao giờ mà nó nước gì vào vô trong cái tàu này được hết á. Really. So you see, this is how much you don't know about life. When I tell you these things, look at how much you don't know about life. What do you expect out of kids? What do you expect on a boat? What do you expect from a dog? You see how much control you want, and it is not what's going to happen when it happens. We can't really control how the kids turn out. Okay. We can only do the best we guide them, but we can't really. The more you control, the more out of control it will be. They have the opposite effect. What about when they always show no respect? How do I deal with it? Well, they raise voice and there's something I give them advice. You have to ask. And so they raise their voice, and I know everyone have reasoning like, oh, okay, this is I do this because of this. One more thing like you say, oh, in a different mode. Like yesterday, I went to the room and đã là nói cái gì đó rồi đi làm nói gì đó, xong rồi khi xong rồi em nói vậy cái rồi xong rồi nó raise voice, nó lớn mẹ làm vậy cái nó đưa cái gesture, nó không có respect. Even though I did not say yell anything, I just say in a normal tone. Mà nó yell, nó nói, nó raise, nó nghĩ it's normal. Well, because she have her own stress right now. That's why. It's our job as parents to understand them. It's always been our job to understand them. Nó lớn tiếng, you have to seek to understand the why. Cái việc của mình to see past the behavior into the child. Mình phải coi qua cái hành vi hành động của nó và vào trong cái tâm của nó để hiểu nó. Because that's kids. That's what kids do. They get pissed off about everything. Let me see your schedule. Here's my effing schedule. You know? But she just may have broken up with her boyfriend or girlfriend. She may have just got yelled at by her teacher. Her friend probably is something. It's called the world of chaos. Children,
is in a world of chaos. Nếu như nó không có tạo ra chaos, they're not living. So chaos is a good thing in the life of children. And there's nothing we can do about it. It's cái chaos nó tạo ra cho cái thế giới của nó. Cái chaos nó tạo ra trong cuộc sống của nó cái nhiều chuyện mà nó muốn và nó cần để sống trong cái cuộc sống phát triển của nó hiện tại bây giờ. Our job as parents is to try to be their friends. That's what he tried to do, but you wouldn't let him and Kenny be friends. And friends are going to be rude to each other. They're going to be rude. They're going to be awesome. They're going to be happy. They're going to be sad. They're going to yell at each other. They're going to do what friends do out on the outside. You just have to relax sometimes and just watch what is happening. You only jump in when it becomes dangerous and you think that if this is going to become a habit, then you have to have a meeting with your husband in secret, in silence, and find out, honey, what is your strategy here? Because this is what I see Kenny do. I'm curious what the strategy is so that I can overlook this. And maybe he doesn't even know what you're seeing. You're supposed to help each other see things maybe the other person does not see, but you have to do it in a way of exchanging information. The goal is to understand, not to judge. But you have approached from a point of judge first, understand later. That's why we have a lot of problems with all the kids. Every time when they hear you knocking on the door, they probably think you're going to judge them or say they can't do this, they can't do that, they can't do this, they can't do that. That's an authoritative parenting style. It doesn't work. Tao nói mày phải nghe. It doesn't work. Nhất là Mỹ, nó thành Mỹ rồi. You talking Americans up there. Not Vietnamese. The parents fail to adapt and be flexible to American way. Why? It's the only way. The only way you're going to be good parents is if you adapt and be flexible to them. But if you keep on saying, Tiên Su Cha mày đây là gia đình Việt Nam, mày phải làm theo cái kiểu Việt Nam là vì bà ngoại tao nói á. They don't understand that. They were born in a different era. So sánh hồi nhỏ em sao phải không? That's so true. Bây giờ chị nói cái chữ bằng nó so tánh giữa always say my side. Again, em so tánh nữa. Cái anh Tần là blame. Let's not blame me. Mà không phải Tư đang nói mà Tâm nói vậy. Nhưng mà blame anh chết rồi. Không phải. Ví dụ nè, Tư đang nói tự nhiên em hồi đó em so tánh sao em không nghĩ anh hay tối ngày cứ nghĩ em. That's the problem. He always. It goes to both sides, but you have to number one not take it personally. He's saying he wasn't directing it towards you. You have to ask for clarification. You have to ask, wait, do you mean me? Chị assume. I just want to concur the point that Sue nói là concur có nghĩa là nhận đúng là những gì mình suy nghĩ mỗi lần mà em nói em không bao giờ mà hỗn hào cha mẹ vậy, không bao giờ mà nói thì đúng. I'm just concurring. That's exactly the point that he's hitting the point on the nail on the head. Chị misunderstand. Anytime you feel there's misunderstand, you have to ask for clarification. You have to ask for clarification. You have to say, honey, I'm sorry, what do you mean? You jump to conclusion too quick. Perfect example. That actually thì á, con biết con có lỗi đó con, nhưng mà nhiều khi á con để ý rồi mỗi lần nói vậy thầy đánh point my side nhiều khi phải để cho con giải thích chứ, nhưng mà khi That's not the side em ơi. It's general. It's only general. It's not specific. Specific khi mà ông nói là em lúc nào cũng làm điều đó hết, em lúc nào cũng suy nghĩ, cái đó là direct. Còn đây không phải là direct. Đây là mình đang nói chung. Sư mà đang nói đây là cả hai luôn. Là cái triết lý của cha mẹ. See, I didn't say chị Nga. I didn't say anh Ngân. I said parents. Cha mẹ. Đó là nói chung. Đó là general. So you have to learn the art of listening. Okay, cái point của Sơn nãy nói là mình không thể nào mà expect tụi nhỏ giống như là mình how we were raised. Thấy không? Ở đó là không bao giờ mà hỗn hào được, không có lớn tiếng, không có nói lợi, không có talk back. We cannot expect that. That's what she's trying to say. Okay, I just want to concur that, yeah, we complain about that.
among ourselves này. So Sao mấy đứa nhỏ mà nó không giống mình này đâu. so yeah, nó khó lắm để xử điều đó, tại vì cái này nó thành cái core value và belief của mình rồi. This is our core value and belief. This is what we were raised by, raised with. So therefore, khi mà mấy tụi nó xúc phạm đó, because that's what they do, they're gonna xúc phạm every day, everything they do. Trong cái cặp mắt của mình đó, nó sẽ xúc phạm, violation. Thấy không? So mình phải reprogram lại bằng cách all the books is to teach you to be American parents. Life is not fair to us, to you and me, because we're transitioning parents. Cái generation của mình, we were raised by a different generation, and now we're raising kids in a different society. Bởi vậy, Đúng. Cảm ơn chị. Mình grow up, mình expect our kids will be the same, but they're not. I just want to spread good behaviors, positive behaviors. And then we it only to our disadvantage khi làm cho mình sadden hơn, mình buồn hơn. Phát ra những gì mình lên. Khi mà mình so sánh với gia đình người khác, they are successful at that. Nhưng mà mình không có control được. Vợ con cũng thường nói là who cares about what other kids do? We don't compare. Thì quá tốt, quá được, nhưng mà ví dụ như con chị Châu hay là mấy đứa nhỏ nó có nói chuyện con chị Châu giờ tự nhiên ở sao lại mình make up đắt nữa. Nó tụi nó ngoan quá, nói ra cái gì cũng nghe rồi, nó không bao giờ mà nói lớn tiếng với mẹ nó. We cannot help with that. Well, cái thứ hai nữa là yes, Việt Nam, cái dân Việt Nam mình nó chuyên môn so sánh với lại hàng xóm, so sánh với lại gia đình khác, nhưng mà that's not the case here. Thì cái đó ở bên Việt Nam so sánh thì được, tại vì so sánh á, ai cũng chung hết, cái triết lý nó chung. Mà bên Mỹ cái triết lý is not chung, because ông trời ông sanh ra mỗi đứa mỗi tánh, không cách nào mà chị có thể nói rằng là cái đứa kia đó, cái đứa tôi nó phải giống như đứa kia, ông trời ông sanh ra như vậy. Cái gen của chị nó khác, cái gen của anh nó khác, cái trứng của chị nó khác, và cái tinh trùng của anh nó khác. Rồi mà khi mà học về DAN đó, molecule và science và sinh học đó, là no, they're not going to be like the Jones. Our kids cannot be the Jones. And the more time anyone sit here and compare your kids to theirs, their kids to yours, you're wasting time that you could be studying how to fix the family unit. Every family, mỗi cái nóc nhà, have a family unit to fix your own. Don't look at nobody else's fault. Thế một lần nữa, what I said earlier, lúc nào mình cũng muốn nhìn cái lỗi của người khác, hoặc là mình rarely do they look at their own problem and their own family unit's problem. Okay, we identify a third thing, listening skills. Nghe để hiểu chứ không phải nghe. And take it personal. You see, the listening skill very important. And listen, you hear to listen, not listen xong rồi sẵn sàng để react. Nó có cái tội đó là đa số 95% các loài người mình á, mình nghe để mình respond chứ không phải nghe để hiểu. And right now everyone is being trained right now to hear, listen, to understand, seek to understand. Not what did you say about me? What? You see, we already sẵn sàng mấy cái chữ sẵn như là luật sư rồi. We're not luật sư. Everyone here is going to be bác sĩ tâm lý. Và bác sĩ tâm lý là họ đang nghe để hiểu. Đó là cái cách đúng, phải. That's the right thing to do. It's the necessary thing to do. Cần thiết for everyone involved in this family. Because the judgment has been around for too long. Everything you guys have been doing does not work. You have no choice but to adapt what I'm telling you.
and you're gonna forget. So you go back to this recording and you learn to listen to understand. And if you don't understand, you ask each other, honey, what did I just say? Wait, hold on. Honey, what did you just say? What do you mean by that? Mỹ á, anh để ý rằng là anh chị, you remember that? They always say that, like, what do you mean? What do you mean? Là cái đó ý nghĩa là gì? Because they're trying to understand, not judge. Giờ chị cứ suy nghĩ đi á, cái xã hội mình á, mà nó giống như cách mà anh chị phản ứng lẫn nhau á. Oh my God, bắn nhau every day. I mean, they already do that, tại vì họ hiểu lầm. We should never hiểu lầm because you have intelligence. Yeah. Anyone have any questions so far? That's good talk. So. But this talk does not have any effect if you don't write down what I just told you. Cái nhật ký, you have to trở lại cái nhật ký, and you have to write, Dear Journal. Sue just spoke to us today, and I learned some things about myself. I learned that, well, for one, my listening skills isn't very that great because when I listen, Hàng em muốn phải sẵn. Chắc mà hôm qua hỏi những vụ chó. Nó tưởng đâu sorry. So anh chị phải, you know, reflect. Thì the same one, the whole group, the whole turn off. Yeah, So, anyway, anh chị phải reflect trong cái journal của anh chị thì nó mới thấm được lần. Yeah. Đúng không? Chứ mình nghe không thôi, một tay này qua tay kia. So, con cũng mấy ngày trước con cũng hồi xưa mới lập gia đình về con cũng từng viết nhật ký cái feeling mình sao rồi có con cũng sau khi sinh ra là cũng có viết vậy mà sau này bận rộn mới nào có như chị hôm qua đã xảy ra cũng muốn viết xuống để con có thể reflect mình nên làm gì mà con chỉ tối về nhức đầu quá cái không làm, nhưng mà tại tôi cũng muốn bring cái issue đó, cái topic đó đến sư để sư giúp counsel thì anh glad biết nói cho sư biết thì đã bây giờ mình biết mà có tốt là mình phải fix thôi. Thì bây giờ tụi con cũng không phải mình con mà hai vợ chồng cũng phải viết nhật ký, xong mình có thể nó đi viết day and Sunday throughout this week mình what happened mình coi lại hành động mình lại rồi mình sẽ dựa những cái đó mình phải trao đổi cái này chắc ngày đó mình không có bị anger issue, mình không có control được thôi mình try next time mình không có làm gì nữa. Con tính suggest là vậy đó. Chứ không phải mỗi người cần phải viết nhật ký ngày đó xong một cuối tuần mình review lại để sau này mình không có bị lặp lại những chuyện tương tự vậy nữa. Cái nghề là cái nghệ thuật mà reprogramming your mind. Anh chị lãnh thông tin của sư, anh chị nghe hiểu và anh chị phải viết xuống cho nó thấm. Cái tuổi này là dễ quên lắm. Cái tuổi này là pivotal age mà dễ quên, và sư đang undo what has been done to you. How you grow up, how you listen, how you respond, how you react is old habit. I'm here to fix your habit. You know, but there's a way to do that, and that way is you have to write in your journal. You have to write what we talk about. Nó là cái báo cáo. It's a police report. You police yourself, right? So jot down what we did wrong, what we did right at the end of the day. What happened throughout the day. How you feel today. Like, anh là kỹ sư, right? Yeah. What do you do for work? Software development. Nhưng mà chuyên khoa về gì? Security hay là gì? Telecom, radio mà sử dụng này kia đó. Nhưng mà software programming. Yeah, software programming. Frequency. Yeah, and the electrical. Okay, so you know you would write. I mean, a journal is a conversation with yourself, and it also releases emotions in khi mà cái emotion của mình và cái suy nghĩ của mình nó nằm trên đây á, mà nó không trên giấy á, we just gonna carry it until it explodes. Okay, that's the problem. Khi mà when you put your thoughts and feelings onto paper, then it gets out of your subconscious. Nó bớt đi, nó giảm bớt đi gần 60% á, của trong cái tâm của mình không còn bực bội nữa. So, you know, Dear Journal, today I created a new software for Tom, and then of course Harry objected when you write down
details that you think is important or things that bother you, then you have vented to yourself, right? And then you also write down what you learned from the book. Okay, so all right, so my job wasn't really that stressful today. I returned back to Dr. Tim McGraw about how he teaches the relationship rescue book. These are the skills that I've learned and I'm trying to practice. So it reinforces your memory. Tại vì anh làm nó có lu bu bận rộn, so it tests your memory. And then of course you're going to go back to the book because you'll be like, wait, what the hell did Dr. Tim say? Let me get my book again. Xong lật ra review, xong viết lại. Đó là một cái báo cáo cho mình, để cho mình kiểm soát cái progress của mình. Đó, okay. So chị cũng y hệt luôn. When you have time, sit there and do a life review. Where were we before? Where are we today? And where do I want this family to go? As a stay-home mom, how am I going to figure this out intelligently for this to go? So everyone has to reflect. Including Cho mấy the đứa nhỏ kids. luôn á. Có Yeah. Like what they did and how our interaction goes and feeling for each other and blah blah That's blah the about whole it. throughout the day, Yeah. right? And nếu như it's too much to write, then you dictate, which is recording. Trong mà mua cái máy recorder á, xong mình bấm, xong mình đề Dear Journal. This is the first time I'm using this tape recorder because I'm so busy to type. But I just wanted to review the day. And today me and Kenny went and played football for the first time. I get to see him smile, run, be a kid, breathe really hard when he's done drinking a lot of Gatorade. I came home and I feel good about being a productive father. My job is okay, not really that stressful. Just got a pay raise. Okay, mình nói trong cái đó, and then you store it. Khi mình có thời gian á, mình viết lại. You have to create a system to hold yourself responsible. Mình phải tạo ra một cái hệ thống mà mình chịu trách nhiệm. Chứ you cannot say I'm so busy, I don't have time, I'm busy cleaning the counter. No. You have 3 kids. Put them to good use. Kenny, I told him about the the system of working and allowance. Nó ngạc nhiên. Nó nói rằng là no, they said I have to do it because I love them. I have to do it because it's the right thing to do. Not allowance system. He doesn't believe in an allowance system because you've already put that in his head. You see, some things have to change. So, I mean, instead of him helping you out and giving him $5 or something, then you have time for yourself to improve yourself. You have to do it. You have to do it this way if you want the family to change. It starts with the baby steps. These are the baby steps. Pen, paper. Just like going to school again. But if you're lazy, and after I leave, if you're lazy, you'll be blaming you, no one else. No one else. You can't blame me. You can't blame Buddha. You can't blame anybody else. You didn't do the work. You were giving world-class advice. This is world-class advice from a world-class monk. You got advice from the first monk who has more than 1 million followers in the entire world. Right? And you didn't listen to him. So no one out there is going to be able to help you. Baby step. Yeah. Right? You understand that, right? Like the best guy in the world just came to your house to teach you the best way to fix this system. And if you don't listen to this guy, you really have to ask what the hell is going on with me. Dr. Phil is one of the best psychologists in the entire world to help people. Have his book. When I choose something, it's the best for you the world has ever seen. Okay. All right. So let's change and let's go to the monastery. Yeah. I don't know what they're doing. They're probably sleeping, or I'm gonna go knock on Kenny's door. Well, I don't care if they listen or not. They can go on my YouTube, listen all they want. It's the truth. Chắc trên Pháp chắc con nghĩ chút tại con nhức đầu quá, con thấy phải con nghĩ chút rồi đi được không? Sure. Tính tại con sometimes bị nhức đầu quá, con phải nghĩ chút. Yeah. Nghỉ ngơi xíu. Thank you, sir. Anyone that's new to this, nhức đầu luôn.
many people around the world listening, they're gonna be like, oh, tôi cũng nhức đầu, like, oh man, Sorry nha, I'm just now seeing this. sorry, tại vì cái này không bị chắc bị tại vì sức khỏe hay là tại vì stress quá không biết, nhiều cái X factor quá. Yeah.